Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Nửa đêm tôi dùng chìa khóa vạn năng lên mạng. Thấy một cái tên Wi-Fi lạ. Tôi đang ở dưới giường 303. Lưng tôi lạnh buốt. Bởi vì nhà tôi là phòng 303. Đêm mưa bão tôi ở nhà xem phim. Có thể là sét ảnh hưởng đến nguồn điện. Nhà tôi mất mạng rồi. Đành phải mở chìa khóa vạn năng, tìm kiếm các mạng gần đó. Nhìn thấy một cái tên Wi-Fi, tôi đang ở dưới giường 303. Khoảnh khắc đầu tiên nhìn thấy cái tên này, da đầu tôi tê dại. Bởi vì nhà tôi là phòng 303, tay tôi run lên. Thế mà nhấn tên mạng này. Chìa khóa vạn năng hiệu quả hơn bao giờ hết. Lập tức kết nối với mạng, tín hiệu đầy đủ. Nó rất cần tôi. Trong khi đó, tôi nghe thấy tiếng động từ dưới gầm giường. Tôi không dám cúi đầu xuống xem. Nghĩ đến một cái gì đó, lúc này nó và tôi chỉ cách nhau một tấm nệm. Phản ứng đầu tiên là muốn chạy trốn, nhưng lý trí khiến tôi bình tĩnh lại. Nếu thật sự có người ở dưới giường, tôi nhảy ra khỏi giường, hắn có thể tóm lấy chân tôi ngay lập tức. Tôi không thể chạy được nữa. Nếu tôi ở trên giường bây giờ, hắn dám bỏ ra, tôi có thể nhảy ra khỏi giường theo hướng ngược lại. Phải mất một khoảng thời gian nhất định để bỏ ra khỏi giường. Tôi có thể dùng thời gian này để trốn thoát. Khi tôi điên cuồng tìm cách trên giường, dưới gầm giường có tiếng meo meo. Dưới giường, một đôi mắt mèo màu xanh lá cây nhìn chằm chằm vào tôi. Vừa rồi, âm thanh sột soạt quả nhiên là do con mèo béo này làm ra. Lúc này nó nhìn tôi, toàn thân tôi căng thẳng. Được rồi, sao lại căng thẳng? Nhưng dưới gầm giường trống rỗng. Không gì cả, tôi đúng là bị hâm. Một cái tên đùa mà có thể dọa thành như vậy. Vẫn chưa thả lòng nửa phút, có tiếng gõ cửa. Đùng đùng đùng, trái tim đang bình tĩnh của tôi bỗng dưng căng thẳng. Tôi đi qua. Thông qua mắt mèo nhìn thấy một người đàn ông đứng bên cạnh cửa, không thấy mặt. Chỉ có thể nhìn thấy một nửa bóng người mặc đồng phục giao hàng. Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục. Đèn sáng trong nhà, muốn giả vờ không có ai là không được. Tôi không đặt hàng. Cậu đi nhầm rồi. Bên ngoài nói chuyện là một người đàn ông có giọng nói trầm. Cô Quách phòng 303, số đôi 8976 là của bạn phải không? Đó là thông tin của tôi. Có phải là người khác đặt hàng cho tôi không? Người đàn ông bên ngoài tiếp tục nói. Địa chỉ đặt hàng hiển thị là tòa nhà này. Đặt hàng gì? Một phần nước đường đỏ. Quả nhiên là do người biết tôi đặt. Mấy ngày nay tôi bị đau bụng kinh rất nặng. Chỉ có thể xin nghỉ phép ở nhà nghỉ ngơi. Được rồi, bạn đẩy cửa đi. Cảm ơn. Nghe thấy tiếng túi nhựa rơi xuống đất. Chờ thêm vài phút nữa. Nhìn từ mắt mèo, đèn âm thanh bên ngoài tắt hết rồi. Nhân viên giao hàng chắc đi rồi. Đặt tay lên tay nắm cửa. Tôi đang định mở cửa, nhưng tối nay thấy tên Wi-Fi. Nửa đêm lại có đồ ăn ngoài không rõ ai đặt cho. Một cảm giác bất an bao trùm lấy tôi. Tôi đặt tay nắm cửa xuống, mở điện thoại ra. Tòa nhà này có tổng cộng 6 hộ gia đình, trong đó tầng 3 có 4 hộ. Tôi ở phòng 303, phòng đối diện là phòng 301 và 304. Cả ba chúng tôi đều ở một bên hành lang. Cuối hành lang là phòng 302. Mắt mèo của họ có thể nhìn thấy toàn bộ hành lang. Tôi đã gửi tin nhắn trong nhóm hộ gia đình. Tầng 302, ngủ chưa? Bạn có thể giúp tôi xem trước cửa nhà tôi có ai không? Rất nhanh tôi đã nhận được phản hồi, mắt mèo nhà bạn bị hỏng rồi. Tôi không giải thích nhiều, trực tiếp thừa nhận. Phòng 302 rất thoải mái. Lát nữa trả lời tôi, không có ai. Trên mặt đất có một đơn giao hàng. Tôi thở nhẹ nhõm một hơi, hình như tôi nghĩ quá nhiều. Cảm ơn anh. Ngay khi tôi định mở cửa lấy hàng, điện thoại vang lên tiếng âm báo. Đó là yêu cầu kết bạn gửi cho tôi từ phòng 301 đối diện với tôi. Lý do kết bạn là đừng tin tưởng phòng 302. Bên kia phòng là một cô gái, biệt danh Uy chắc là Mên. Chúng tôi chưa bao giờ liên lạc. Lúc này bỗng nhiên gửi đến một tin tức kinh ngạc như vậy. Tôi nhanh chóng đồng ý với lời kết bạn của cô ta. Hỏi chuyện gì đã xảy ra. 8 giờ tối nay, trời mưa to khi tôi ra ngoài. Ở dưới lầu gặp phải phòng 302 đi ra ngoài. Tôi vừa quay lại nửa tiếng trước. Cửa phòng 302 rất sạch sẽ. Nửa tiếng nay tôi không nghe thấy ai mở cửa bên cạnh. Đọc xong câu này sau lưng tôi lạnh buốt. Đây là tòa nhà dân cư cũ kỹ, nhiều công trình bùn gần đó. Mưa lớn như vậy đi ra ngoài một chuyến, giày phải ướt và bẩn. Sẽ có dấu vết trên hành lang. Phòng 301 ở bên cạnh phía đối diện của tôi. Khoảng cách với phòng 302 gần nhất. Có thể phát hiện ra điều này. Chẳng lẽ nói phòng 302 cả đêm nay đều không về sao? Vậy tại sao anh ta nói trong nhóm không có ai ở hành lang? Lúc này tôi đứng ở cửa, bỗng nhiên nghe thấy một tiếng thở nhẹ. Tôi vô cùng chậm rãi dựa gần trên cửa chống trộm. Là nhân viên giao hàng vừa rồi, hắn không đi. Hắn ở trước cửa nhà tôi, đang chờ tôi mở cửa. Tôi run rẩy mở điện thoại ra muốn gọi cảnh sát. Mới phát hiện vừa rồi khi tôi nghe động tĩnh,
Phòng 304 hỏi tôi vài câu trong nhóm. Tắc 303, Hạ Thiên, đồ ăn ngoài của cô còn cần không? Tôi nghe thấy bạn không mở cửa. Bạn không muốn thì đưa cho tôi. Thật sự đói quá, tôi đang chuẩn bị trả lời anh ta, đừng ra ngoài. Bỗng nhiên nghe thấy cánh cửa đối diện mở ra. Là nhà 304, Bao Tử ra. Anh ấy cũng không đợi tôi trả lời, trực tiếp mở cửa đi lấy. Nhưng cũng không quá bất ngờ. Trước đây, 204 và 403 kết hôn và đặt kẹo cưới trong thang máy. 304 Bao Tử đã lấy hết rồi. Chúng tôi đều biết hắn là một kẻ thích lợi dụng. Trong khi phòng 304 mở cửa, tôi nghe thấy một tiếng hét. Tôi đỡ bức tường bên cạnh, lập tức nhìn ra từ mắt mèo. Đèn điều khiển bằng giọng nói cũng sáng lên. Nhưng từ tầm nhìn của tôi, không có gì ngoài đó. Không có nhân viên giao hàng, không có Bao Tử của phòng 304. Bên ngoài có sấm sét, mưa còn rơi to hơn. Quay đầu thấy Mimi hà hơi ở dưới gầm giường, trông rất căng thẳng. Nhưng tôi đã xác nhận rồi, không có gì dưới gầm giường. Bên ngoài có tiếng đóng cửa, kéo sự chú ý của tôi trở lại. Nghe hướng hình như là của phòng 304, tôi lập tức mở điện thoại ra hỏi 304 trong cuộc trò chuyện nhóm. Tắc 304, Bao Tử, tại sao bạn bỗng nhiên mở cửa? Bên ngoài có thấy gì không? Tắc 304, Bao Tử, anh kêu cái gì đấy? Sau một thời gian, 304 mới trả lời tin nhắn, không thấy gì cả. Kêu gì chứ? Trong hành lang tối quá. Tôi đụng vào hộp máy đo điện. 304, Bao Tử, không thấy gì cả. Tôi vừa nghe thấy đằng sau cánh cửa, âm thanh có người thở là gì? Tôi mở hộp thoại 301, Men. Chị Men, vừa rồi trước khi phòng 304 đi ra ngoài, tôi nghe có tiếng người đằng sau cánh cửa. 301 gần như là trả lời ngay lập tức, bạn có chắc không? Tôi nghe thấy tiếng ai đó thở sau cánh cửa, nhưng cũng không rõ lắm. 304 Bao Tử nói mình không nghe thấy gì. Hoặc là bạn nghe nhầm rồi, hoặc là lời nói phía sau có nghĩa là 301, Men tiếp tục trả lời. Bây giờ tôi sẽ giúp bạn xem. Tôi nhanh chóng gõ bàn phím, đừng đi ra ngoài. Yên tâm đi, tôi không ngốc như vậy. Sử dụng cửa sổ trời nhỏ trên cửa để giúp bạn chụp ảnh. Đúng, còn có cửa sổ trời nhỏ. Tôi nhìn lên, phía trên cửa ra vào có một cái cửa sổ rất nhỏ. Lúc này, 301, Men đã gửi cho tôi một video. Trong hình ảnh hoàn toàn tối đen, dưới ánh sáng của đèn báo an toàn ở hành lang. Tôi hầu như không thể nhìn thấy đường viền của hành lang. Không có ai bên ngoài, cũng không có người giao hàng, không gì cả. Lúc này WeChat của tôi nhận được một tin nhắn riêng. Là từ phòng 204, Tiểu Kim ở tầng dưới. Tiểu Kim là người bạn duy nhất của tôi trong tòa nhà này. Vừa nghe thấy tiếng người trên lầu hét. Là ai vậy? Là 304, Bao Tử. Nói về Bao Tử, nước trong nhà vệ sinh của anh ta sẽ luôn mở. Tiếng ồn làm tôi không ngủ được. Hơn nửa đêm, Bao Tử lấy nước đường nâu của tôi rồi, không mau uống. Sao đi tắm rồi? Không đâu, anh ta tắm lúc 8 giờ mỗi ngày, không bao giờ thay đổi. Mỗi ngày anh ta tắm ngay khi tôi ăn tối. Tôi nhớ rất rõ. Tiểu Kim ở ngay dưới lầu của Bao Tử. Ống nước từ trên xuống dưới, cho nên tầng trên dùng nước, tầng dưới nghe rõ ràng. Sau khi Tiểu Kim nghe chuyện của tôi, cô ấy kéo tôi và Men vào một nhóm 3 người. Những gì tôi vừa nói với Men, nói lại lần nữa. Mọi người cẩn thận nhé. Bây giờ trong tòa nhà có lẽ không an toàn lắm. Mọi người đừng ra ngoài. 204, Tiểu Kim gửi một hàng biểu cảm hoảng sợ. Thật kinh khủng. Có người đột nhập vào tòa nhà của chúng ta. Tôi không chắc. Tiếng thở vừa rồi cũng như có như không. Vừa rồi tôi đã quay video, không có gì trên hành lang. Nói xong, Men quay video của chúng tôi vừa rồi, gửi trong nhóm. Tôi luôn cảm thấy hơi lạ. Hãy cẩn thận hơn. Trong nhóm không ai nói chuyện. Để yên tâm, tôi đã gọi cảnh sát. Báo cảnh sát xong tôi lại kiểm tra tủ quần áo, dưới gầm giường. Những nơi có thể giấu người này đều kiểm tra một lần. Tôi mở điện thoại ra, nhấn trong nhóm nhỏ nói là tôi đã báo cảnh sát rồi. Bên ngoài không an toàn, chúng ta sẽ đợi cảnh sát trong phòng. Tiểu Kim bỗng nhiên cũng gửi một tin nhắn. Video ở hành lang đó. Các người có thấy gì không ổn không? Tôi mở lại màn hình quay video đó. Xem mấy lần rồi, không có gì đặc biệt. Có chuyện gì vậy? Các người có cảm thấy có một viên gạch lát sàn màu rất đậm. Nghe cậu ấy nói vậy, tôi lập tức phóng to ảnh chụp màn hình, da đầu tê dại. Trên một mảnh sàn, bên dưới hộp điện, có một khối màu tối không đều, giống như một khối chất lỏng màu tối. Có phải là máu không? Nếu bị đâm phải hộp điện, làm sao có thể chảy nhiều máu như vậy? Khi bạn về nhà có thứ này ở cửa không? Hộp điện ở cửa nhà tôi lập tức nói khi quay lại không thấy. Tiếng sấm bên ngoài cửa sổ, tay tôi cứ run lên. Tòa nhà này có thể có người lạ đột nhập. Không biết có mục đích gì, nhưng cảnh sát vẫn chưa biết khi nào đến. Nếu những thứ này ở cửa thật sự là máu,
304, bao tử bây giờ thế nào rồi? Nhìn thấy câu này, chân tôi bỗng nhiên không thể đứng vững được. Tiểu Kim trực tiếp ở trong nhóm lớn, tắc 304, bao tử, tắc 304, bao tử. Bạn có bị thương không? Một lúc sau, 304, bao tử trả lời trong nhóm không bị thương, chắc là bị xước một chút da. Một vũng chất lỏng lớn như vậy ở cửa, nếu tất cả đều là máu, bao tử chắc chắn không thể nào còn tỉnh táo. Tiểu Kim lại gửi một câu nữa, vậy vũng máu ở cửa phòng 303 không phải là của bạn sao? Tôi giật mình. Nếu thật sự là hung thủ, ban đầu tôi muốn thảo luận biện pháp đối phó sau lưng, không muốn chọc giận hắn ta nhanh như vậy. Nhưng bây giờ Tiểu Kim lại hỏi ra rồi. Xem bao tử trả lời thế nào. Bao tử nhanh chóng trả lời, vũng máu gì vậy? Đó là tôi lấy nước đường nâu, bị đập vào đầu, khiến nước bị rơi xuống sàn, bản thân thì ướt nhẹp. Tôi về nhà liền nhanh chóng đi tắm, hóa ra là như vậy. Không chỉ chất lỏng màu tối ở cửa giải thích được, ngay cả Tiểu Kim nói tắm trên lầu cũng nói rõ rồi. Tôi đã thở dài nhẹ nhõm, lâu lắm rồi không nói chuyện, men, lúc này lại nói chuyện riêng tìm tôi. Vừa rồi tôi đã xem video thêm vài lần nữa, tôi có chuyện muốn nói với bạn. Nghe cô ấy nói vậy, trái tim tôi lại căng thẳng lần nữa. 301, men tiếp tục nói, có ai dưới gầm giường phía sau bạn không? Nhìn thấy câu này, chân tôi bỗng nhiên không thể đứng vững được, gần như ngồi trên mặt đất. Vừa kiểm tra mấy lần rồi, dưới gầm giường trống rỗng. Tôi gần như quên mất tên của trò đùa đó. Nhóm lớn lại gửi tin nhắn, là Tiểu Kim. Nước dưới lầu cuối cùng cũng ngừng lại. Vừa nghe thấy tiếng kéo ghế trên lầu. Bao tử luôn như vậy, có Tiểu Kim nói thay bao tử. Nghi ngờ của anh ta tạm thời được xóa bỏ. Nhưng bây giờ tôi không có thời gian để quan tâm đến tin nhắn, lập tức hỏi phòng 301, dưới giường tôi có người. Vừa rồi tôi đã kiểm tra mấy lần rồi, không gì cả. Vừa rồi tôi xem màn hình, tôi thấy chiếc giường phía sau bạn dường như đã di chuyển một chút. Không phải dưới gầm giường có người, là tấm nệm. Da đầu tôi tê dại. Tôi đã kiểm tra dưới gầm giường rất nhiều lần, lúc nào cũng bỏ qua. Nệm giày đó hoàn toàn có thể chứa một người lớn. Mèo có khứu giác nhạy bén, đã sớm phát hiện chỗ giường không đúng, cho nên mới có thể căng thẳng như vậy. Hắn vừa nãy đang trốn dưới nệm, thậm chí còn thay đổi tên wifi, chỉ để tận hưởng nỗi sợ hãi của tôi. Đây là một kẻ biến thái hoàn toàn, có thể ra tay bất cứ lúc nào. Tôi nhìn quanh một vòng, gần như ngay lập tức đưa ra quyết định, liên hệ ngay phòng 301 men, dùng cách vừa rồi của cô ta thông qua video với tôi. Nếu không có ai ở hành lang, tôi sẽ mở cửa và đến nhà cô ta. Phòng 301 chỉ cách tôi 4 hoặc 5 mét. Tôi sẽ không mất vài giây để vượt qua. Ngay cả khi có người trong nệm thì cũng không thể. Đuổi theo tôi. Nhưng ngay khi tôi chuẩn bị liên lạc với 301 men, điện thoại lại rung. Là 204 Tiểu Kim trong nhóm, tắc tôi. Tắc 303, Hạ Niệm, tôi đến tìm bạn. Hạ Nhiên, tôi đến tìm bạn đây. Tiểu Kim sao bỗng nhiên muốn tới tìm tôi? 301 men phản đối trước. Không được, bây giờ trong tòa nhà không biết là tình huống gì, cứ ở nhà chờ cảnh sát đến. Nhưng tôi đã nghe thấy tiếng giày cao gót dẫm trên hành lang. Trong đêm mưa tĩnh lặng này, được phóng đại vô hạn bởi hành lang hẹp. Không chỉ tôi nghe rõ, 301 men cũng nghe rõ. Tắc 204 Tiểu Kim sao không nghe? Tôi hơi sợ, muốn đi tìm chị Hạ Niệm. Chúng ta cùng nhau chờ cảnh sát. Lúc này trong đầu tôi đang rối tung lên, trạng thái chịu đựng tinh thần gần như đạt đến giới hạn. Tôi không dám kiểm tra nệm. Cách tốt nhất bây giờ là rời khỏi nhà. Nhưng Tiểu Kim nhanh chóng đến trước cửa nhà tôi. Tiểu Kim ở trong nhóm nói, mau mở cửa chị ơi. Cô ấy gõ cửa nhà tôi. Nhìn từ mắt mèo, bên ngoài đúng là khuôn mặt của Tiểu Kim. Tay tôi đặt trên tay nắm cửa, muốn mở cửa. Nhưng tại sao cậu ấy lại ở trong nhóm, tắc tôi? Tôi nói với ngoài cửa, Tiểu Kim, là cậu sao? Trả lời tôi đi. Trong hành lang tối tăm, mặt cậu ấy trắng quá. Tiểu Kim trong nhóm lại gửi một tin nhắn, nhanh lên, mở cửa. Tôi không dám nói. Hình như tôi nghe thấy ai đó đi lên cầu thang. Tôi nghĩ cậu ấy thật kỳ lạ. Rõ ràng vừa lên lầu động tĩnh lớn như vậy, giờ thì không dám nói nữa. Tình thế tiền thoái lưỡng nan, tôi đã suy nghĩ. Nói với Tiểu Kim bên ngoài cửa, Tiểu Kim, cửa không mở được từ bên trong, bạn tìm chỗ để chìa khóa dự phòng đi, mở cửa từ bên ngoài. Khi nói câu này, mắt tôi dán vào mắt mèo. Khuôn mặt ở bên ngoài như tờ giấy trắng, không có phản ứng gì. Tôi nhìn cậu ấy từ từ ngồi xổm xuống, không còn trong tầm nhìn của mắt mèo. Trong lòng tôi lạnh lẽo. Người bên ngoài tuyệt đối không phải là Tiểu Kim. Trước đây tôi luôn để chìa khóa dự phòng đặt trong hộp điện. Tiểu Kim sau khi phát hiện, nói làm như vậy quá nguy hiểm. Tôi không bao giờ buông thà nữa. Tay nắm cửa đã ướt đẫm mồ hôi của tôi rồi. Bên ngoài, là cái gì vậy? 301 men đã nói chuyện riêng với tôi về điều này. Đừng mở cửa, men của 301 đã nói chuyện riêng với tôi vào lúc này. Đừng mở cửa.
Cô ấy gửi ảnh cho tôi. Góc nhìn được chụp từ cửa sổ nhỏ của cửa nhà cô ấy. Khoảnh khắc nhìn thấy bức ảnh, ngực tôi phập phồng, đèn điều khiển bằng giọng nói trên hành lang sáng lên. Hình ảnh rất rõ ràng. Dưới hộp điện trước cửa nhà tôi có một vũng máu dính. Có hai người đứng cạnh vết máu. Một người đàn ông cao lớn mặc đồ đen, một tay cầm rìu, tay kia cầm tiểu kim. Máu vẫn còn nhỏ giọt trên đầu rìu. Nhìn thấy thi thể của tiểu kim, nước mắt tôi trào ra. Bức ảnh đó có thể nhìn thấy trong nháy mắt. Bên dưới hộp điện chắc chắn không phải là nước đường nâu. Nhìn vết máu, Bao Tử có lẽ đã khó sống sót rồi. Điện thoại của hắn đã rơi vào tay hung thủ từ lâu rồi. Lúc này Mimi bỗng nhiên nhảy lên giường, cắn khăn trải giường và kéo. Trước đây nó chưa bao giờ như vậy. Tôi có thể cảm nhận được, người trong nệm cũng chịu đựng đến cực hạn. Bây giờ ra ngoài không được, không ra ngoài cũng không được. Dù sao cũng chết. Bao Tử phòng 304 chủ động mở cửa lấy đồ ăn ngoài, gặp phải kẻ giết người phục kích ở cửa. Kẻ giết người đã vào phòng 304, nhưng làm thế nào để đến phòng 204? Bỗng nhiên não tôi nghĩ ra gì đó. Tôi nghĩ đến một nơi. Máy điều hòa nằm ngay giữa 2 tầng. 204, Tiểu Kim ở ngay dưới Bao Tử. 304, hung thủ chính là thông qua phương pháp này tiến vào phòng 204. Vậy thì hắn ta có thể đến nhà tôi theo cách tương tự. Không kịp chờ cảnh sát, tôi chỉ có thể tự cứu mình. Tôi nhanh chóng đến bên cửa sổ, đóng khóa rồi kéo rèm cửa lại để chặn tầm nhìn. Tôi lấy điện thoại cũ ra, đặt đồng hồ báo thức, nhẹ nhàng nhét bên cạnh nệm. Tôi đến cửa, nhanh chóng gõ điện thoại. Chị Men, nghe tôi này, hung thủ có thể sẽ phá cửa sổ từ trên lầu. Đến nhà tôi đã khóa cửa sổ rồi. Phải mất một thời gian để hắn ta phá cửa sổ. Khi hắn ta làm vỡ cửa sổ, tôi sẽ mở cửa và đến nhà bạn. Tôi sẽ gõ cửa nhà bạn 2 lần như một tín hiệu. Bạn mở cửa được không? Sau khi nói xong, vừa nhận được phản hồi từ Men, có tiếng động bên cửa sổ. Hắn đến rồi, tôi cố gắng kiểm soát hơi thở của mình. Nhẹ nhàng mở cửa ra, đến nhà Men an toàn. Tôi đã xem thời gian, còn 5 phút nữa là đến thời gian đồng hồ báo thức tôi đặt. Chắc giờ hắn ta đang tìm tôi khắp nơi. Chờ điện thoại kêu báo thức, chắc chắn hắn ta sẽ tìm thấy ai đó trên nệm. Ngay cả khi hắn ta phát hiện ra tôi không ở trong nệm, cũng mất một thời gian. Không ngờ là không lâu sau, cửa nhà chị Men bị đập. Tay tôi cầm điện thoại run lên. Hắn tới sớm vậy sao? Lúc này ngoài cửa có tiếng động. Chào, cảnh sát đến. Bên trong có ai không? Tôi vội vàng nhìn qua mắt mèo. Ngoài cửa của Nhiên có 2 người cảnh sát đang đứng. Tôi đã xác nhận thông tin nhận dạng của họ qua cửa. Tôi thở ra một hơi. Tôi đã được cứu. Vài ngày sau, người đàn ông mặc đồ đen bị bắt. Hôm đó hắn vào phòng. Lúc tìm tôi, nghe thấy tiếng báo thức từ nệm. Hắn tưởng tôi đang trốn trong đó, không chút do dự chém xuống. Ngay sau khi chém xuống, cảnh sát đã gõ cửa nhà tôi. Hắn nghe thấy tiếng cảnh sát, không kịp kiểm tra người trong nệm, chạy ra ngoài cửa sổ. Cho nên cảnh sát mới đến nhà bên cạnh gõ cửa. Và trong tấm nệm là một kẻ biến thái tái phạm. Hắn phát hiện tôi sống một mình. Tôi không biết hắn ta dùng cách nào. Mở cửa nhà tôi ra, trốn dưới nệm của tôi. Hắn đổi wifi của hắn là ở dưới giường của phòng tôi, để tận hưởng nỗi sợ hãi của tôi. Khi tôi chuyển đi, đứng ở tầng dưới để nói lời tạm biệt với Men. Bạn thật sự không chuyển đi sao? Men lắc đầu. Ở đây quen rồi. Hôm đó là nhờ cô, chị Men, nếu không phải chị giúp tôi không thể sống sót ngày hôm đó. Chúng ta là hàng xóm mà. Tục ngữ nói người thân xa không bằng hàng xóm gần. Tôi mỉm cười và gật đầu. Chỉ là không ngờ bạn trai của Tiểu Kim lại cực đoan như vậy. Anh ta chia tay với Tiểu Kim, thế mà đổ lỗi tất cả cho bạn. Hơn nữa hắn còn giết Tiểu Kim nữa. Tôi đang suy nghĩ, người đàn ông mặc đồ đen là bạn trai của Tiểu Kim. Bởi vì Tiểu Kim thường xuyên trên điện thoại khiếu nại với tôi về bạn trai của cậu ấy như thế nào. Cho nên tôi cũng đặc biệt không thích bạn trai của cậu ấy. Một lần cậu ấy bị bạn trai đánh, đến tìm tôi khóc. Tôi khuyên cậu ấy nhanh chóng chia tay. Chỉ là sau đó vài ngày sau cậu ấy vẫn làm lành với bạn trai. Sau vài lần tôi cũng không khuyên nữa. Tôi có ý tưởng tôn trọng số phận của người khác, không bao giờ quan tâm đến cậu ấy và bạn trai của cậu ấy nữa. Chỉ là không ngờ lần này cậu ấy lại nghiêm túc chia tay với bạn trai. Bạn trai cậu ấy muốn cậu ấy cho hắn ta một lý do để chia tay. Không ngờ cậu ấy bán đứng tôi, nói là tôi khuyên. Nhưng cảnh sát tìm thấy trong điện thoại của Tiểu Kim là bạn trai mới của cậu ấy trên mạng, cho nên mới muốn chia tay với hắn. Chị à, sau này chúng ta cũng phải liên lạc, thường xuyên liên lạc.